All right. So we're going to make this happen. Like I said, Vietnam is used to dealing with adversity. Vâng, tôi đã từng nói người Việt Nam có bản lĩnh vượt qua khó khăn, thử thách, nghịch cảnh. Throughout all history, the Vietnamese people have proven to work very hard and be able to handle most crises. Vâng, và xuyên suốt dòng lịch sử thì dân tộc Việt Nam đã chứng minh là họ hoàn toàn có thể vượt qua được mọi khủng hoảng từ chính trị đến kinh tế ạ. The question is right now, if Vietnam can make the transformation from immature economy to a mature economy. Vâng, câu hỏi đặt ra là liệu Việt Nam có thể vượt qua được từ giai đoạn chưa trưởng thành sang giai đoạn nền kinh tế trưởng thành hay không? And it's going to start with you. Và nó sẽ bắt đầu từ bạn. Okay, so like I said, right now the world is changing at a very high rate of speed for everybody. Vâng, giống như tôi nói, sự thay đổi trên thế giới đang diễn ra với một tốc độ và tần suất rất cao chưa từng có với tất cả mọi người. I was saying earlier that the price of gold, an ounce of gold, will probably break over $2,000 an ounce today as we speak. Vâng, và tôi có thể dự đoán được rằng là với việc tăng của giá vàng hiện nay thì giá vàng có thể tăng vượt mức kỷ lục trong mọi thời đại lên hơn $2,000 một ounce. The US dollar is coming down. Và giá đồng đô la Mỹ sẽ rớt. The world is probably going to go into some sort of a depression. Vâng, và nền kinh tế toàn cầu có thể một lúc nào đó rơi vào giai đoạn trầm lắng. However, if you understand what the trainers were talking to you about today, this could be the biggest opportunity of your lifetime. Nhưng nếu các bạn thực sự hiểu được tất cả những nội dung gì mà tất cả các trainer ngày hôm nay chia sẻ với các bạn thì đây sẽ là một cơ hội lớn nhất giúp các bạn chuyển đổi. There are a lot of people that are unemployed in Vietnam as well as in the United States. Vâng, có rất nhiều hàng triệu người đã mất công ăn việc làm không chỉ ở Việt Nam mà kể cả ở Hợp chủng quốc Hoa Kỳ. The United States just reported the lowest GDP, lowest gross domestic product in the history of America, dropped 32%. Vâng, và nền kinh tế Hoa Kỳ vừa tuyên bố đây là lần đầu tiên trong lịch sử mà tốc độ tăng trưởng sản phẩm quốc nội GDP của Mỹ thấp hơn 32% từ trước tới giờ. And so let me explain to you the solution to this. Would you like to know how to avoid the disaster and turn it into an opportunity? Vâng, hãy để tôi giải thích cho các bạn về giải pháp. Bao nhiêu người trong số các bạn muốn vượt qua cái thảm họa này để biến cái nguy thành cơ hội cho mình? Vui lòng giơ tay ạ. All right, good, awesome. Like I said, hopefully you heard earlier, I'm RichDad Advisor, author of 3 best-selling books, and I've been working with entrepreneurs all over the world for the last 25 years. Vâng, và có thể tôi hy vọng là lúc nãy bạn có nghe Teresa dịch. Tôi là cố vấn của cha giàu và đồng thời là tác giả của 3 cuốn sách bán chạy nhất thế giới. Và tôi đã và đang chuyển đổi rất là nhiều doanh nghiệp trên toàn cầu trên suốt hơn 25 năm qua. Vietnam has been called the economic miracle. Vâng, và Việt Nam được gọi là phép màu về kinh tế ạ. But now it's time for a new miracle. Nhưng đây là lúc Việt Nam cần phải thể hiện một phép màu mới cho I'm going to explain to you a little bit about how this works, okay? So và tôi sẽ giải thích cho các bạn một chút xíu về cái cách nó sẽ vận hành như thế nào ạ. All right. You see that? Yes, Blair. Catherine, can you see my screen? Yes, Blair. All right, very good. So those of you that are familiar with RichDad and familiar with what we do. Vâng, đối với các bạn đã từng tham dự chương trình thì các bạn sẽ thấy là cái cách này là cái cách rất là thân quen mà tôi sẽ tổ chức huấn luyện trực tuyến. This is a cash flow quadrant. Và trên màn hình đó chính là kim tứ đồ. And basically, if you remember this, type in the chat box what goes in here. Vâng, và nếu các bạn nhớ kim tứ đồ hãy gõ vào ô cửa sổ chat. Ô 1 là gì ạ? People fall into 4 categories in business. Vâng, tất cả mọi người kinh doanh đều được xếp vào 4 nhóm ạ. E is employee. Vâng, E là viết tắt của chữ đi làm công ăn lương trong tiếng Anh ạ. S is self-employed, small business owner. Vâng, S chính là doanh nghiệp tự thuê mình, là những công ty nhỏ.
B is a bigger business owner. B chính là những doanh nghiệp lớn, là những tập đoàn lớn. And I is investor. Và chữ Y ngắn chính là những nhà đầu tư. Now, let me ask you something. Where do you make the most money? On the left side of this or the right side of this quadrant? Theo bạn, bên nào sẽ kiếm tiền nhiều nhất? Bên trái hay bên phải kim tứ đồ? Type it in the chat box. Type it in the chat box. Vâng, gõ vào ô cửa sổ chat đi ạ. Trái hay là phải ạ? Nếu trái bạn gõ chữ L, nếu phải bạn gõ chữ R để thầy hiểu ạ. Right. Okay, so yeah, it's on this side, okay? Đúng rồi, bên phải kim tứ đồ ạ. So let's take a look at what's going on in the world right now with this pandemic. Vâng, hãy xem coi chuyện gì đang xảy ra trên toàn thế giới với thảm họa toàn cầu hiện nay. People that are in the E quadrant right now are in big trouble. Vâng, những người ở ô số 1 của kim tứ đồ đang là những người gặp vấn đề lớn nhất. In the United States, 51% of all employees in America have had to take a massive cut in their income. Vâng, và theo thống kê của Hoa Kỳ thì 51% những người đi làm công ăn lương đã bị tụt giảm thu nhập của họ rất lớn. Okay. There are over nearly 20 million Americans that are unemployed. Vâng, hiện nay hơn 22 triệu người dân Mỹ đang thất nghiệp. The government is printing more money to try to support them and bail them out a little bit. Vâng, và chính phủ đang tiếp tục in thêm rất nhiều tiền dưới các dạng gói cứu trợ của chính phủ để giúp đỡ hồi phục ạ. A year ago, 1 year ago, if I were to ask you which side of the quadrant has more financial risk, you would typically say that this side over here has more risk over here. Vâng, nếu cách đây 1 năm mà tôi hỏi các anh chị là bên nào của kim tứ đồ sẽ gặp rủi ro về tài chính nhất thì chắc có lẽ bạn trả lời bên phải. And that this side is more secure. Và các bạn sẽ cho rằng ở bên trái sẽ an toàn hơn. But with the pandemic starting in March of 2020, these roles have switched. Nhưng với thảm họa toàn cầu diễn ra từ tháng 3 2020 thì cái điều chúng ta tưởng nó đã bị đổi chiều. This has the most risk right here. Vâng, ô số 1 của kim tứ đồ là những người gặp rủi ro cao nhất hiện nay. And I'm going to say this right now, and that's why I'm glad you're here. Vâng, và bây giờ tôi nói với bạn, và đó là lý do tại sao tôi rất vui vì sự hiện diện của các bạn tối nay. That those people that understand that your best bet is over here, in these categories over here. Còn đối với lại tất cả các bạn mà hiểu được rằng con đường để chúng ta thay đổi là từ ô số 1 xuống ô số 2, từ ô số 2 đi qua ô 3 hoặc từ ô số 2 đi qua ô 4. These are the people that are going to win. Thì những người này sẽ là những người chiến thắng trong thế giới bình thường mới. You see, because these people over here, employees, were taught all their lives, everybody taught all their lives to follow rules. Vâng, là bởi vì tất cả những người ở ô số 1 của kim tứ đồ cả đời của họ được người ta dạy rằng là cứ phải làm theo luật. Nhưng đây là lúc người ta cần phải dạy. Go to school. Taught all their lives. Everybody taught all their lives. Phải học. What's happening? Why we getting feedback? Hãy hỗ trợ Hoài Hương tắt mic của tất cả học viên trừ Hoài Hương ạ. Can you hear me? Yes, I hear you well, Blair, but someone unmute themselves. Okay, so somebody make sure they mute the people that are open. Yes, I'm requesting now. Technical team. Xin mời các anh chị học viên hãy vui lòng tắt chế độ speaker của điện thoại mình bởi vì nó đang vọng vào đây thì chương trình không thể bắt đầu được ạ. Vâng, cảm ơn các anh chị rất nhiều ạ. Okay. It's okay now, Blair. So for most of us, and myself included, we went to school and we were told to be good, do as you're told, and follow the rules. Vâng, và bao gồm cả tôi cùng với lại tất cả các bạn, mình cũng đã từng ngồi ở ghế nhà trường được dạy dỗ rằng là phải ngồi yên, ngoan ngoãn, nghe theo lời thầy cô và làm theo luật. And if you work hard, you get a good job and you can take care of your family.
Và nếu như mình học tập chăm chỉ, mình sẽ có công ăn việc làm để chăm sóc các thành viên trong gia đình. Now, with the unemployment going on in Vietnam, the unemployment in America and around the world, that's now a big risk. Vâng, và tỷ lệ thất nghiệp tại Việt Nam đang ngày càng gia tăng, cũng như ở Mỹ và trên toàn thế giới, nó đang chứng tỏ có một rủi ro rất lớn cho những người ở ô số 1 của kim tứ đồ. However, if you understand what the trainers have been talking to you about today, that the skills they were teaching you are not necessarily skills to be an employee. Vâng, và nếu các bạn lắng nghe kỹ 4 chị em của chúng tôi chia sẻ trong chương trình chiều ngày hôm nay thì các anh chị sẽ thấy đây chính là những bộ kỹ năng mới mà những người đi làm công ăn lương cần phải trau dồi cho mình ngay bây giờ. These are skills about learning how to be in business, to be an investor. Kỹ năng làm sao để chúng ta có thể biết kinh doanh và biết đầu tư. And some of you are in this category over here. This one right here, which is self-employed. Đối với các anh chị đang ở ô số 2 là những ông chủ bà chủ tự thuê. So for the self-employed person that says, I want to make my own rules. I want to be in business for myself. Vâng, đó là những người họ có quan điểm sống như thế nào? Tôi muốn tự tôi tạo luật, tôi muốn tự tôi tạo doanh nghiệp riêng cho mình. It's a good decision. Để ra những quyết định tốt. And for those people here, their whole world is about being the best. Vâng, và đối với những người ở ô số 2 của kim tứ đồ, cả thế giới của họ là hãy trở thành người giỏi nhất. If you're a trainer, to be the best trainer. Nghĩa là nếu các bạn đang làm một trainer thì hãy tốt nhất, trở thành trainer xuất sắc nhất. If you're a salesperson, the best salesperson. Nếu bạn làm kinh doanh, nhân viên bán hàng thì hãy tốt nhất mình là nhân viên bán hàng giỏi nhất. The best truck driver. Là một tài xế xe tải thì cũng đảm bảo mình là bác tài lái xe an toàn nhất. Okay, to be the best. Luôn luôn là tốt nhất. The only problem, here's the problem. I'm going to give you a little secret here. Vâng, và cái vấn đề duy nhất tôi sẽ cho bạn biết bí mật ngay bây giờ. The laws and the tax laws of nearly every country on this planet are very similar in many ways. Vâng, luật và thuế ở các quốc gia được vận hành như nhau. That the more money you make here, the higher your taxes are. Vâng, bạn càng kiếm được nhiều tiền ở ô số 2 ở kim tứ đồ thì thuế bạn phải đóng cao nhất trong 4 ô của kim tứ đồ. And with governments printing money everywhere to keep the economies alive, they're going to be going to you to get all those to get a lot of that money. Vâng, và đối với các chính phủ đang in rất nhiều tiền dưới dạng gói cứu trợ của nền kinh tế thì thuế phải đóng từ những người ở ô số 2 của kim tứ đồ cũng là một nguồn lực tài trắc rất lớn cho họ. So those people that are willing to educate themselves and cross this barrier will win very big. Vâng, và đối với những người ô số 2 ở kim tứ đồ tự giáo dục bản thân hay tự trau dồi kiến thức, tự đi học hành và di chuyển sang bên phải kim tứ đồ, họ sẽ vượt qua được những rào cản này. See, because in order to be a real business owner type entrepreneur, vâng, bởi vì để trở thành một doanh nhân thực sự, it requires teams. Thì nó đòi hỏi đội nhóm. And no matter how good you are, bất kể bạn tài giỏi đến đâu, you will never beat a good team. Bạn sẽ không bao giờ là một cái đội nhóm giỏi nhất nếu là một mình. That's why what Catherine was teaching you today was so critically important if you're going to be a successful entrepreneur. Vâng, và như Catherine đã hướng dẫn cho các bạn trong chiều nay, nếu bạn không xây dựng một đội nhóm kinh doanh vô địch thì rất khó để bạn trở thành một doanh nhân thành đạt. So if this is the road to your financial freedom, và nếu đây là cái hành trình để giúp bạn có được sự tự do tài chính, this economic crisis could be your best ticket to getting there. Vâng, và cái khủng hoảng kinh tế toàn cầu nó sẽ trở thành một công cụ hữu hiệu nhất để giúp bạn thực hiện ước mơ này. As an entrepreneur, not as an employee. Trong vai trò là chủ doanh nghiệp chứ không phải vai trò là người đi làm công ăn lương nha. As an entrepreneur with teams. Vâng, đó là một chủ doanh nghiệp mà có đội nhóm làm việc. As an entrepreneur that knows the skills
some of the skills that you were taught today. Vâng, là một chủ doanh nghiệp sở hữu một số những kỹ năng mới mà các bạn đã được huấn luyện trong ngày hôm nay. Not there. Chứ không phải là người ở ô số 1. And for some people here, it's maybe it'll work, maybe it won't. Vâng, và một số bạn ở ô số 2 của Kim Tứ Đồ, có người sẽ vượt sóng thành công, có người thì không. And then there are great investments to be had out there there are great investments to be had out there. Vâng, là bởi vì có rất là nhiều cơ hội đầu tư tuyệt vời đang chờ họ ở ngoài kia. If the governments are printing a lot of money, then we know what happens to the value of the money that goes down. Vâng, vì các bạn hiểu rằng chính phủ càng in tiền nhiều thì đồng tiền của chúng mình càng mất giá. Many people will default on assets that they have. They won't be able to pay for them. Vâng, và rất nhiều người sẽ phải trả giá bởi những tài sản mà họ đầu tư, bởi vì họ không còn có khả năng để có thể mua những cái tài sản như họ mong muốn nữa vì đồng tiền mất giá. So if you are connected with the right networks, nên nếu các bạn có sự kết nối với một network thích hợp, that's what it takes to be a successful investor. Vâng, thì sẽ giúp bạn có được những cơ hội đầu tư thành công. Is to know people who are on the inside who understand the opportunities that are available, not the ones that are publicly on the market. Vâng, đó phải là những người nằm trong cuộc của một tổ chức hay nằm trong cuộc của một thương vụ kinh doanh, những người nói cho bạn biết cơ hội thực sự, chứ không phải là những người môi giới bình thường ở ngoài kia. If this is making sense, give me a thumbs up. Vâng, nếu những điều tôi chia sẻ nó hợp lý với các bạn thì các bạn hãy giơ tay lên để tôi biết ạ. Like I said, goal to break 2000 today. The GDP of America has dropped 32%. Vâng, như tôi nói ngày hôm nay, giá vàng thế giới đã vượt kỷ lục hơn 2.000 đô la Mỹ một ounce và GDP tổng sản lượng kinh tế quốc nội của Mỹ đã rớt 32%. So, and I'm going to say that your best and only path to financial freedom over the next 5 to 10 years is as an entrepreneur. Tôi nói cho bạn biết đó là cái hành trình duy nhất để giúp bạn có được sự tự do tài chính trong thời gian 5 năm hay 10 năm tới, đó chính là trở thành doanh nhân. Okay? So,